Ví dụ là mình con Lambo đây. Thì hôm nay mình lên cho anh em một chiếc xe Rebel 300 được độ rất là nhiều đồ chơi luôn anh em. Cái dáng này mà đi cà phê thì bao ngầu luôn ha. Kiểm tra một chút chi tiết về xe thì xe này lên quá nhiều đồ chơi luôn, hầu như là lên full luôn. Từ ghi đông, đèn, mâm, yên, rồi chống đổ mọi thứ ha. Đồ zin xe này vẫn còn đầy đủ luôn anh em. Chủ xe chạy rất là kỹ. Ô tô con này hiện tại mới có 13.000 ha. Yên này mà ngồi chở bạn gái thì rất là êm luôn. Biển số Sài Gòn nha anh em. Anh em nào quan tâm thì có thể inbox cho mình ha. Cảm ơn anh em đã xem hết video. Bye bye.